Oh my god. Trước khi bắt đầu video này thì mình muốn gửi lời cảm ơn đến một bạn hội viên trên kênh của mình. Đó chính là bạn Nguyễn Hữu Tâm. Bạn ấy có gửi tặng mình một cái super thank. Vâng, 500 các bạn ạ. Không thể nào mà tin nổi. Cái tối hôm qua tự nhiên mình thấy này tin nhắn mà bạn ý lại gửi ở trong cái video số 1 ấy, trong video Make Arena thang 1 đầu tiên của mình. Thì mình đoán là như thế này nhá, tại vì cái lời nhắn của bạn ý nhá, bạn ý lại nhắn là tổng số tiền cùng anh Seiko là 999k. Mình không hiểu cho lắm á. Mình không hiểu là anh với bạn Tâm này là như thế nào nhỉ? Mình thực sự là mình không hiểu cho lắm. Thì mình cũng hy vọng là bạn Tâm hoặc là anh Seiko có thể là cho mình một cái lời giải thích nào đó được không nhỉ? Chứ mình đọc cái dòng tin nhắn của bạn Tâm mình không hiểu. Thì mình đoán là một là bạn ý tặng là mình kỷ niệm cán mốc 20.000 người đăng ký này. Thứ hai là bạn ấy tặng trong cái video đầu tiên của mình để bạn ấy để lại một cái ấn tượng ấy, một cái dấu ấn ấy trong cái video đầu tiên ấy. Thì mình cảm ơn bạn Tâm rất là nhiều nha. Mình thì vẫn không hiểu nhưng mà mình cũng cảm ơn luôn anh Seiko. Thì nếu có gì thì mong là hai người có thể giải thích cái gì đó để cho mình hiểu nhé. Chứ hiện tại thì mình cũng không hiểu cho lắm. Welcome back to my channel. Hello mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng đi phân tích cái thông tin về hệ thống cấy ghép mới nhé. Các bạn có thể vào hòm thư này, bấm vào phần tin tức và nó ở đây, mới cải tiến ghép. Các bạn bấm vào đây đọc nha. Thì mình sẽ vừa đọc cũng như là vừa lồng ghép những cái trận đấu của mình vào để các bạn xem nó đỡ nhàm chán nhé. Cái điều các bạn cần lưu ý ở đây là gì? Thôi thì cứ đọc toàn bộ thư đi cho nó đúng thủ tục hành chính nha. Chúng tôi đã ghi nhận phản hồi của bạn về ghép và đang nỗ lực cải tiến tính năng này. Những thay đổi này sẽ sớm được áp dụng. Sớm ở đây có nghĩa là cuối tháng 8 ấy các bạn ơi. Cuối tháng 8, đúng rồi, cuối tháng 8 này nhá. Dưới đây là tất cả những điều bạn cần biết. Đầu tiên, có thể tháo ghép khỏi phi công miễn phí. Đấy, mình nhấn mạnh này. Bây giờ là đang có tháo ghép miễn phí trong một thời gian ngắn thôi. Và ngày trước là điều này nó bị mất, nó tháo thì nó lấy lại được 30% thôi các bạn nha. Nhưng mà khi có hệ thống mới thì chúng ta có thể tháo ghép khỏi phi công miễn phí. Đấy, nhấn mạnh là như vậy. Cho phép bạn phối hợp ghép tùy thích. Cái này thì rất là tuyệt vời rồi. Cái điều này là điều một người tạo nội dung như mình cực kỳ là cần. Tại vì sao? Mình liên tục phải làm những cái combo cho các bạn đúng không? Nên mình phải thay liên tục. Nên là có cái này thì mình thấy rất là vui. Còn nếu mà xét về cơ bản các bạn cày cuốc ấy thì mọi người sẽ chọn là combo này là cố định, combo kia là cố định lâu lắm ấy, kiểu lâu lắm thì các bạn mới thay đổi thôi. Nhưng mà cái này thực sự là rất là tuyệt vời. Mọi nâng cấp của ghép đều sẽ được giữ nguyên. Cái này nó có nghĩa nó giống như kiểu mod ấy các bạn. Các bạn nâng lên áo ra vẫn nguyên. Được đấy. Thế là cái này giống kiểu mod rồi. Mọi nâng cấp của ghép đều sẽ được giữ nguyên ngay cả khi nó được chuyển cho phi công mới. Được nha, tuyệt vời. Nâng cấp xong tháo ra còn khác lắp nó vẫn giữ nguyên các bạn ạ, không phải nâng cấp lại nữa. Tiếp theo, ghép vẫn có thể được nâng cấp lên cấp độ 6 nhưng cấp độ tác dụng của nó sẽ bị giới hạn ở bậc phi công. Ví dụ ghép có cấp độ 6 gắn cho phi công cấp độ 3, kiểu 3 sao mọi người, sẽ có tác dụng như ghép cấp độ 3. Cái này mọi người hiểu đơn giản là như này nhá. Hiện tại chúng ta một con phi công nâng cấp lên 6 sao thì sẽ nâng full được các cái level của cái ghép đúng không? Ví dụ một con 1 sao thì các bạn chỉ lắp được vào thôi, còn không nâng cấp được. Còn bây giờ là mặc định là cho dù phi công 1 sao các bạn lắp cái ghép vào thì các bạn vẫn nâng được full cái ghép ý lên. Nhưng mà cái cấp độ mà cái ghép ý nó tác động vào phi công ấy nó chỉ tương ứng với một level thôi, level 1 thôi. Đấy, mọi người hiểu này cho nó dễ nhá. Có nghĩa là các bạn không phải đợi phi công phải lên 6 sao mới nâng cấp được full toàn bộ level của cái ghép nữa, mà mọi người hoàn toàn có thể lắp vào con 1 sao này, nâng full lên luôn. Thế cho nó nhanh nhá. Mình thấy là cái này cũng hay đấy. Nó cũng thuận tiện. Tiếp theo, tùy chọn tự cài đặt mới sẽ cho phép bạn nhanh chóng trang bị ghép phù hợp với phi công của mình. Cái này các bạn có thể hiểu đơn giản là như này nhé. Các bạn có thể hiểu đơn giản là bây giờ các bạn phải vào phần phi công này. Các bạn đây này, mình nói này. Các bạn vào phi công này. Đấy, các bạn bấm vào con này này. Các bạn bấm vào ô này này. Xong bắt các bạn tìm.
Đấy, các bạn tìm xong bắt đầu tôi có cái này tím này, tôi ghép vào, ok. Rồi tôi lại tìm, tôi bảo tôi có cái này xanh này, tôi ghép vào. Nhưng đến lúc các bạn kéo lên đây, các bạn lại bảo ủa, tôi có cái này huyền thoại mà. Thế là các bạn lại tháo cái này đi, các bạn lắp cái này vào. Thì mọi người có thể hiểu là khi mà có cái ghép tự động ấy, cái ghép tự động theo đề xuất ấy, thì khi mọi người bấm vào cái thì nó sẽ mặc định là chọn luôn những cái cấy ghép phù hợp và ngon nhất, nó lắp vào đây cho các bạn. Ui, cái này thì tuyệt vời đấy, nó tiết kiệm được cho mình rất là nhiều thời gian luôn. Các bạn sẽ hỏi tại sao lại cần phải là có phần tự động cài đặt ghép, đúng không? Các bạn bảo tôi bỏ ra chút thời gian tôi tìm cũng được mà, đâu cần thiết phải tự động cài đặt như vậy. Thì nó có lý do của nó các bạn ơi, nó có lý do đấy. Thì cái tự động này sẽ cho phép bạn cài đặt nhanh chóng cái ghép phù hợp với phi công của mình. Một số ghép nhất định hiện có thể được mua thông qua chợ ghép. Bây giờ thì vẫn được mua mà, bây giờ vẫn mua được mà. Sao dòng này nó hơi thừa nhỉ? Cái tiếp theo này rất là quan trọng các bạn này, cái này cần lắng nghe thật là kỹ nha, không là hoang mang hiểu nhầm đấy. Loại bỏ ghép sẽ trả về cho bạn các bộ phận ghép. Số lượng bộ phận bạn nhận được sẽ bằng 30% số bộ phận ghép được dùng để nâng cấp, cộng với một số cố định được xác định bởi độ hiếm của ghép. Nhưng bản thân ghép sẽ bị phá hủy. Nhiều bạn đọc cái dòng này hiểu nhầm, các bạn bảo ủa, bên trên nói là tháo lắp miễn phí mà, sao bên dưới lại bảo là lại còn 30% là sao? Mọi người hiểu nhầm là như này nha, các bạn chú ý này, bên trên là tháo miễn phí, còn bên dưới nó là loại bỏ, phải chỉ được nhận lại 30% thôi. Tiếp tục túc cật tiệp. Đây, một con phi công huyền thoại. Bây giờ nhá, mình tháo, hiện tại nó đang là miễn phí, và sau phiên bản mới ấy, là đến cuối tháng 8 ấy, thì cái này nó là miễn phí và nó không còn phải khôi phục 30% nữa. Đây này, các bạn cứ hiểu này, đây này, hiện tại một cái vàng nhá, level 5 này, mình mà tháo bên màu vàng này là khôi phục chỉ còn lại 30% thôi. Đấy, thì bây giờ cái 30% này cái 30% này nhá, nó sẽ không còn ở bên tháo nữa, mà nó ở bên loại bỏ đây này. Đấy, các bạn hiểu chưa? Loại bỏ đây này. Bây giờ nhá, ví dụ mình bấm vào một cái huyền thoại đi, mình ôi chết, bấm vào đây nguy hiểm quá. Thôi không bấm. Ví dụ mình bấm vào một cái huyền thoại đi thì mình loại bỏ, nó sẽ được 4.500 ghép, đúng không? Nhưng mà sau mà khi cái hệ thống ghép mới ấy, thì mình loại bỏ, mình chỉ còn nhận lại được 30% của 4.500 thôi. Đấy, mọi người hiểu không? Có nghĩa là cái tháo này là nó vẫn miễn phí, nhưng mà cái việc loại bỏ này các bạn chỉ nhận được 30% của những cái này thôi. Đấy, 30% của những cái này thôi. Thì mọi người cứ hiểu là như vậy nhá các bạn. Là loại bỏ một cái nào đi ấy, thì các bạn sẽ chỉ nhận lại được 30% của nó thôi. Các bạn loại bỏ nguyên cả một dàn này đi, đấy, thì các bạn cũng chỉ nhận lại được 30% của cái giá trị này thôi. Mọi người hiểu thế cho nó nhanh nhá. Thì cái điều này nó nảy sinh vấn đề là gì? Là việc các bạn kiếm cái điểm nâng cấp cái ghép ấy, nó sẽ khó khăn hơn, nó sẽ ít hơn, không phải khó hơn mà nó sẽ ít hơn các bạn ạ. Có nghĩa là bây giờ các bạn tháo miễn phí, các bạn tháo thoải mái, nhưng mà cái việc mà các bạn cần để tìm những cái điểm để nâng cấp cái ghép ấy, nó sẽ ít hơn. Thế bây giờ vấn đề chúng ta cần làm là gì? Bây giờ các bạn đang ở phiên bản cũ đúng không? Thì việc các bạn là xem cái gì các bạn không dùng đến, bán hết đi cho mình, loại bỏ hết đi cho mình, thì lúc này các bạn sẽ ăn trọn 100%. Và khi sang phiên bản mới ấy, thì các bạn chính là người có lời, các bạn chính là người hời so với những người mà người ta không biết bán. Bây giờ nhá, các bạn có rất nhiều đồ xanh như này của mình đúng không? Thì cái nào không dùng nữa, cái nào mà cảm thấy là không muốn đầu tư ấy, nó phế ấy, thì các bạn bán hết đi. Ví dụ mình không chơi Onyx này thì mình bán hết của Onyx đi. Đấy, mình bán hết đi. Rồi mình không cần khiên của Bastion các thứ, mình bán hết đi, mình chọn mình bán hết đi. Thế là lúc này mình cứ ăn chọn 100%, mình cứ ăn chọn 100% thôi. Thế sang phiên bản cuối tháng 8 nó cập nhật thì mình ôi có bao nhiêu thứ để mình nâng cấp quá là ngon đúng không? Còn sau này tất nhiên là khi mà cái phần sau này tương lai ấy, thì chúng ta sẽ thiệt khi mà bán, bởi vì không còn lấy được 100% nữa. Nhưng mà mình thấy rằng cái bước đi mà các bạn bây giờ loại bỏ luôn những cái ghép các bạn không dùng đến ấy, thì đó là điều khôn ngoan mà các bạn nên làm. Ở đây ví dụ là bộc phá này thì mình thôi mình không chơi nữa, tại vì Ember Gun ngon rồi này, vòng cung ngon rồi này, mình thấy là bộc phá nó có yếu thế rồi này, hoặc là cái khẩu dung hợp mình cũng thấy rất là phế, thế là bán hết đi các bạn ơi. Đấy, lời khuyên của mình bây giờ là các bạn hãy vào phần cái ghép này, các bạn xem cái nào mà không dùng đến, cái nào mà phế thì bán đi để lấy chọn 100% điểm cái ghép. Khi mà sang phiên bản mới thì các bạn sẽ chỉ ung dung rồi ngồi chọn lựa nâng cấp thôi. Đấy, do nó rất là tuyệt vời đúng không? Còn nhấn mạnh là sau này thì cái việc kiếm những cái điểm nâng cấp cái ghép của các bạn nó sẽ thiệt thòi hơn ở cái phiên bản này nhé. Nhiều bạn mình thấy là đọc cái dòng loại bỏ ghép trả lại 30% này, các bạn lại giật mình, các bạn bảo là bên trên vừa nói miễn phí xong bên dưới lại bảo còn 30%.
thì miễn phí, nó là về bên kiểu tháo lắp nhé. Các bạn có thể tháo lắp thoải mái. Còn về mà loại bỏ á, thì các bạn sẽ chỉ nhận lại được 30% thôi. Bởi vì chúng ta được cái nọ thì mất cái kia vậy. Tiếp đến cũng là một cái thông tin rất là quan trọng. Phi công giờ đây sẽ chỉ tăng sát thương cho vũ khí phù hợp với kỹ năng bẩm sinh của mình. Điều đó có nghĩa là khi mà các bạn build đội, phi công chỉ có thể trang bị ghép phù hợp với kỹ năng bẩm sinh của robot. Phi công vẫn có thể sử dụng ghép robot thông thường để nhận bổ trợ. Thì mọi người có thể hiểu như này nhá. Mình đang có một con phi công bắn tỉa. Đây, các bạn bấm vào thì tất cả những con phi công nó đều có một cái dòng là tăng sát thương vũ khí cơ bản. Có nghĩa là cái dòng này nó sẽ áp dụng cho tất cả những cái loại vũ khí. Tuy rằng con này là một con phi công bắn tỉa, nhưng mà các bạn hoàn toàn có thể lắp cho nó minigun, lắp cho nó những khẩu điều khiển các thứ thì nó sẽ được cộng thêm 40% sát thương. Còn nếu như mà các bạn lắp phi công bắn tỉa thì nó sẽ được cộng là tận 70% sát thương, là đam cho vũ khí thường và đam đặc biệt cho vũ khí bắn tỉa. Thì sau khi mà cái hệ thống cấy ghép mới này nó được đưa vào ấy, thì cái dòng này sẽ xóa này. Đó, cái dòng này sẽ xóa này. Có nghĩa là phi công bắn tỉa sẽ chỉ hỗ trợ cho vũ khí bắn tỉa thôi. Còn những loại vũ khí khác, hạng nặng các thứ lắp vào phi công bắn tỉa sẽ không được nhận bất kỳ cái lợi ích gì cả. Còn người ta có bảo là các bạn vẫn có thể lắp những cái cấy ghép khác để nhận những cái sự hỗ trợ, điểm hỗ trợ ấy, thì mình đoán là lắp kiểu cái ghép giảm thời gian hồi chiêu này, hoặc là lắp cái ghép thời lượng kỹ năng các thứ ấy, thì nó vẫn phù hợp, cho tất cả. Mà mọi người ý là cái ghép mà phục vụ cho robot ấy nó vẫn phù hợp. Còn lắp vũ khí khác dòng nhé, lắp vũ khí khác dòng cho những cái loại phi công khác dòng thì mọi người sẽ chẳng nhận được cái gì cả. Có nghĩa là về búp vũ khí ấy, không nhận được. Còn về búp HP, búp tốc, búp HP rồi là hồi chiêu khi lắp cái ghép ấy thì vẫn được nhận cho robot nha. Thì mọi người lưu ý điều này là sau khi cập nhật thì phi công nào sẽ dùng cho vũ khí đó nó không thể ví dụ tôi có một con huyền thoại bắn tỉa đi, nhưng mà tôi không có khẩu bắn tỉa, tôi lắp tạm cho bệ pháo thì nó cũng được tăng một lượng sát thương khá khá. Cái điều đó là không thể ở phiên bản mới nhá. Và điều này sẽ giúp cho giá trị của phi công Neymar tăng lên. Tại vì Neymar có 2 kỹ năng mà, có 2 kỹ năng bẩm sinh mà, thì nó sẽ nâng cao một chút giá trị thôi. Nhưng mà về cơ bản thì sát thương của phi công Neymar vẫn thiệt thòi hơn rất là nhiều. Và thôi, cũng là một tin vui cho phi công Neymar. Được rồi, thì đó là tất cả những cái thông tin mới về hệ thống cấy ghép mới chúng ta sẽ có vào cuối tháng 8 này. Mọi người thấy sao? Mình thấy là có cái được và có cái mất. Về cơ bản là mình muốn là tháo miễn phí và lắp cho nhiều con, mình có thể thoải mái, mình kiểu thay đổi đồ ấy, mình làm video cho các bạn nhé. Hoặc là bên cái tài khoản cái chay này cũng vậy, mình có thể thoải mái mình tháo, mình chọn những cái đồ ngon mới mình lắp ấy. Còn về việc mà là khi mà loại bỏ cấy ghép ấy, chỉ nhận lại được 30% thôi. Cũng như mình khuyên rồi là bây giờ các bạn hãy xem cái cấy ghép nào mà các bạn không dùng nó phế ấy, thì loại bỏ luôn để có thể ăn trọn 100%. Khi mà sang phiên bản mới thì các bạn có thể thoải mái để ung dung các bạn chọn những cái đồ ngon. Mình nói thật là bây giờ mà các bạn bán chọn cái kho cấy ghép của các bạn ấy, loại những cái thứ mà các bạn không dùng ấy, thì mình thấy là các bạn dư ra nhiều đấy. Các bạn dư ra nhiều đấy chứ không hề ít đâu. Mà mọi người mình thấy là một hầm đầu tư kiểu 5 thứ thôi đúng không? Thì mình thấy là dư ra nhiều đấy, mọi người yên tâm. Có nghĩa là từ cái hồi các bạn cày đến bây giờ các bạn bán những thứ các bạn không cần đi thì nó dư ra nhiều đấy. Các bạn sau khi mà hệ thống mới cập nhật các bạn vẫn chơi thoải mái, không sao đâu mọi người ạ. Còn về việc phi công nó loại bỏ đi cái kỹ năng cho vũ khí đại trà, mình thấy nó kiểu cũng hợp lý. Mình không thấy cái gì đó nó quá là, mình không thấy cái gì đó nó quá là thất vọng cả. Mình không biết các bạn thế nào. Cá nhân mình thì mình kiểu là phi công bắn tỉa thì mình muốn dùng cho khẩu bắn tỉa, phi công cận chiến thì mình muốn dùng cho khẩu cận chiến. Mình có nói với các bạn ấy là các bạn hoàn toàn có thể lắp linh tinh đúng không? Nhưng mà cá nhân mình ấy thì lại không thích lắp linh tinh như thế một chút nào cả. Mình nhìn mình thấy khó chịu vô cùng ấy, khó chịu vô cùng các bạn ạ. Nhìn một con phi công bắn tỉa mà lại lắp đồ cận chiến ấy, mình thấy khó chịu lắm. Mình tất nhiên các bạn đừng có bảo là mình bị OCD nhá, chỉ là kiểu cảm giác nó như vậy thôi. Nên là không bao giờ mà mình lắp một con phi công này cho những cái loại vũ khí khác cả. Bây giờ mình mở hầm của mình cho các bạn xem nhé. Thì đây này, đây là hầm của mình nhá. Mình lấy ví dụ đây này, con phi công này được chiếc tím đúng không? Mình bảo là các bạn lấy con này không dùng vũ khí công kích thì các bạn lắp cho loại khác cũng được. Nhưng mà đây mình có lắp quái đâu, Trong khi bệ pháo đây, bệ pháo mình
có cái ghép nhưng mà mình có lắp vào phi công quái đâu. Đấy, cái kiểu mình không thích là lắp khẩu nọ cho con phi công khác ấy, lắp vào thì nó sẽ mạnh hơn ấy, nhưng mà kiểu mình không thích nên là mình vẫn cứ vứt ở đây thôi. Nếu mà có phi công nào phù hợp với vũ khí nào mình mới lắp, còn không ấy, thì mình cũng kiểu mình không muốn lắp đầu lệch đâu, kiểu cảm giác nhìn nó khó chịu lắm, mình không thích cái kiểu đó. Nên là cái việc phi công nó có loại bỏ đi cái thông số cơ bản cho tất cả những cái dòng vũ khí ấy, thì mình thấy là ok, thoải mái, mình bình thường, mình không có cái sự gì cả. Còn về cái kỹ năng gốc sẽ phù hợp với những cái loại vũ khí mà nó được hỗ trợ thì ok, như thế mình thấy cũng là hợp lý đấy. Ở đây thì mình vẫn có một cái điều thắc mắc là người ta loại bỏ cái chỉ số sát thương của vũ khí cơ bản đi, hay là người ta cộng ký vào với chỉ số mà vũ khí nó hỗ trợ mọi người. Thì nếu mà người ta loại bỏ cái chỉ số của sát thương vũ khí cơ bản ấy, thì chúng ta có thể hiểu là về mặt bằng chung tất cả những cái loại vũ khí sẽ bị mất một lượng phần trăm sát thương. Bởi vì cái phần trăm sát thương nó áp dụng cho tất cả những cái loại vũ khí nó bị loại bỏ mà. Người ta nói như vậy thì mình không biết là nó xóa đi hay là nó cộng vào dồn vào kia. Thì trường hợp thứ nhất là nó sẽ bị loại bỏ, thì chúng ta tất cả vũ khí các thứ nó sẽ bị giảm một cái lượng phần trăm sát thương này. Còn thứ hai là nó xóa nhưng mà nó lại cộng trở về cái vũ khí mà nó được hỗ trợ ấy. Thì đó là hai thứ mà mình đang khá là phân vân, khá là thắc mắc. Không biết là game nó sẽ chọn cách nào thì cùng đợi đến khi hệ thống mới ra mắt nhé. Rồi, video của mình hôm nay đến đây thôi. Các bạn đánh giá như thế nào về những cái thông tin mình vừa cung cấp cũng như giải thích cho mọi người. Hãy đợi khi mà hệ thống nó ra hoàn chỉnh, chúng ta trải nghiệm rồi chúng ta sẽ có cái nhìn đúng đắn hơn. Mọi người thì cứ thoải mái bình luận bên dưới cho mình biết ý kiến nhé. Ngoài lề một chút, có nhiều bạn hỏi mình là không thể bỏ qua cái hướng dẫn khi mà mọi người mới tạo tài khoản ấy. Kiểu các bạn chơi nhiều rồi mà muốn tạo tài khoản mới để kiểm tra một vài thứ, nhưng mà game nó cứ bắt các bạn phải chơi theo hướng dẫn ấy. Thì đến cái lúc mà các bạn chơi nhá, chơi xong đến cái phần mà nó bắt các bạn mua con Lancer ấy, thì mọi người đừng có làm gì hết, cứ để nguyên đấy. Thì đợi trong tầm 30 giây thì nó sẽ có cái nút để các bạn bỏ qua phần hướng dẫn nhá. Thì đó là một chút thông tin bổ sung cho mọi người. Nếu các bạn cảm thấy rất là khó chịu khi mà mỗi lần tạo một tài khoản mới nó lại bắt các bạn mua đồ, nó bắt các bạn lắp rồi bắt các bạn chơi nhá, thì mọi người chú ý thông tin này giúp mình nha. Video của mình đến đây thôi. Nếu như thấy hay và hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.